Access your free language gifts right now before they expire. First, the Talking About Where You Live PDF Conversation Cheat Sheet. Learn how to say where you live, how close or far your place is, and master over 20 words and phrases inside. 2. Struggling to remember the words you learn? This 1-minute lesson reveals all the easiest ways to improve your memory and boost your vocabulary. Third, the top 10 sentence patterns for beginners. If you struggle making your own sentences, you'll need this. This free lesson teaches you the most common grammar patterns and how to use them. Fourth, the top 15 phrases for bad students for the new school semester. You'll learn to say phrases like fail a class, procrastinate, and much more. Fifth, the 50 adjectives to describe your personality PDF workbook. This workbook teaches you the 50 must-know adjectives for personalities, so you can talk about yourself in your target language. And sixth, want an app that teaches you the language through conversations? Download innovative language learning for free for the Android, iPhone, and iPad. You'll unlock bite-sized lessons that teach you practical conversations and get you speaking in minutes. To get your gifts and language learning resources, click the link in the description below. Download them right now before they expire. Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at VietnamesePod101.com. Hi guys, it's Linh again. I'm back in another video about series of months in Vietnam, and you're watching VietnamesePod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. So in today's video, we're going to discuss about February in Vietnam. There will be a lot of festivals since it's the beginning of the year, and the holiday vibe is still on. So let's see what we got today. So usually in Vietnam, khí hậu thường mưa nhiều ở miền Bắc và nắng nóng ở miền Nam vào tháng 2. Khí hậu thường mưa nhiều ở miền Bắc và nắng nóng ở miền Nam vào tháng 2. Khí hậu thường mưa nhiều ở miền Bắc và nắng nóng ở miền Nam vào tháng 2. So I personally don't think that February is one of the best time that has good climate in Vietnam, because right after that holiday, usually it's very humid in the north. Very, very, very humid. When you want to clean the floor is going to be always wet unless you have some kind of heater in your room. So in Vietnam we say nồm, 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 trời nồm. That means the humidity is very high and it makes the floor always wet. Trời nồm. But on the other hand, in the south of Vietnam, it's very, very hot. Very, very hot. Thời tiết rất nóng. Hot weather or hot climate. That is the common climate in Vietnam in February. Now let's talk a little bit about holidays in February. Valentine's Day, yes, of course, Valentine's, right? Very big in Vietnam, I have to say, because it's a chance for Vietnamese girls to ask for gifts from their boyfriend. Valentine là ngày lễ mà con gái Việt Nam rất mong chờ. Valentine là ngày lễ mà con gái Việt Nam rất mong chờ. Valentine là ngày lễ mà con gái Việt Nam rất mong chờ. So in Vietnamese we say Valentine's, not Valentine's Day. Valentine. Valentine's Day is the holiday that Vietnamese girls are really looking forward to. On this day, Vietnamese boyfriends will buy some flowers, some gifts for their girlfriend. Take them out on a date, have a very romantic dinner. Usually on Valentine's Day it's very crowded at restaurants or public places because people hang out a lot. Next one. Mùng 3 tháng 2 là ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam. Mùng 3 tháng 2 là ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam. Mùng 3 tháng 2 là ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam. February 3rd is the founding day of Communist Party of Vietnam. And you know, in Vietnam we only have one party, right? Which is the Communist Party, and they are very powerful. A huge majority of Vietnamese people really believe and count on the Communist Party because we feel safe. And also because we only have one party, right? So it's not going to be a lot of fluctuation in the politics or the economy of Vietnam. So I think that's one of the differences of Vietnamese people compared to other countries.
In sentence, Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời là bước ngoặt cho cách mạng Việt Nam. Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời là bước ngoặt cho cách mạng Việt Nam. Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời là bước ngoặt cho cách mạng Việt Nam. The birth of the Communist Party of Vietnam is like the turning point of the Vietnam Revolution. Next one, let's talk about Ngày Thầy thuốc Việt Nam. Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2. Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2. Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 là ngày để tôn vinh những người làm trong ngành y. Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 là ngày để tôn vinh những người làm trong ngành y. Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 là ngày để tôn vinh những người làm trong ngành y. February 27th is a day to honor all the people who are working in the health sector of Vietnam. Ngày 27 tháng 2, Ngày Thầy thuốc Việt Nam. There's nothing else to talk about that because usually on this day, people who are working as doctors, nurses, and in the health sectors are honored by all Vietnamese people, especially during the pandemic, because they are significant people to our country and everywhere in the world. So, Ngày Thầy thuốc Việt Nam. Next one of the very special things about Hanoi in February, which is Hoa Ban. Hoa ban. You know that hoa ban only blooms in the north of Vietnam in very cold weather, right? But nowadays, hoa ban are sent from the north of Vietnam to Hanoi. It brings a very nice ambience and environment for Hanoi people. We feel like we're in the north. Hoa ban được trồng nhiều ở một số tuyến phố như Hoàng Diệu, Điện Biên Phủ, đường Thanh Niên, Trần Phú. Hoa ban được trồng nhiều ở một số tuyến phố như Hoàng Diệu, Điện Biên Phủ, đường Thanh Niên, Trần Phú. Hoa ban được trồng nhiều ở một số tuyến phố như Hoàng Diệu, Điện Biên Phủ, đường Thanh Niên, Trần Phú. Ban flowers are grown a lot in some streets in Hanoi, such as Hoàng Diệu, Điện Biên Phủ, đường Thanh Niên, or Trần Phú. It's light purple and it feels very light and sweet. So visiting Hanoi, you can come to these streets to enjoy hoa ban in Hanoi. When you travel to Đà Lạt in February, you will see a lot of kinds of flowers such as hoa mai, hoa anh đào, hoa cải được trồng rất nhiều vào tháng 2 ở Đà Lạt. Hoa mai, hoa anh đào, hoa cải được trồng rất nhiều vào tháng 2 ở Đà Lạt. Hoa mai, hoa anh đào, hoa cải được trồng rất nhiều vào tháng 2 ở Đà Lạt. Okay, so Đà Lạt is a city of flowers. There are a lot of different kinds of flowers, but in February specifically, there will be a lot of hoa mai, hoa anh đào, hoa cải trắng, hoa cải vàng as well. Okay, so remember to visit Đà Lạt. Now let's talk about some common fruits in February. Vào tháng 2, bạn có thể ăn vô số các loại hoa quả ngon như na, đu đủ, quýt, hồng xiêm. Vào tháng 2, bạn có thể ăn vô số các loại hoa quả ngon như na, đu đủ, quýt, hồng xiêm. Vào tháng 2, bạn có thể ăn vô số các loại hoa quả ngon như na, đu đủ, quýt, hồng xiêm. So that means in February, you can eat like countless of delicious fruits such as na, đu đủ, quýt, hồng xiêm. One more thing I'd like to introduce about February, which are some traditional festivals of Vietnamese people. The first one, let's talk about a very interesting festival, which is lễ Kén Rể. Lễ Kén Rể takes place on February 2nd in lunar calendar, okay? Lễ Kén Rể. Lễ Kén Rể mô phỏng sự kiện bà Lê Hoa kén người tài làm chồng sau khi thắng giặc. Lễ Kén Rể mô phỏng sự kiện bà Lê Hoa kén người tài làm chồng sau khi thắng giặc. Lễ Kén Rể mô phỏng sự kiện bà Lê Hoa kén người tài làm chồng sau khi thắng giặc. So lễ Kén Rể happens on February 2nd, lunar calendar, and it describes the events that Mrs. Lê Hoa looked for a talented person to get married because she won the enemy in the past, in the history of Vietnam. So this is a very interesting festival and it happens in Đông Anh, Hanoi. Okay, Đông Anh. Next one, lễ hội Nghinh Cô Long Hải from February 10th to February 12th. Lễ hội Nghinh Cô Long Hải.
Đây là một trong những lễ hội nước lớn nhất của ngư dân ven biển Nam Bộ. Đây là một trong những lễ hội nước lớn nhất của ngư dân ven biển Nam Bộ. Đây là một trong những lễ hội nước lớn nhất của ngư dân ven biển Nam Bộ. That means this is one of the biggest water festivals of fishermen along the southeast coast. Đây là một trong những lễ hội lớn nhất của ngư dân ven biển Nam Bộ. And the last one that I want to introduce to you, which is lễ hội Quan Thế Âm. Lễ hội Quan Thế Âm takes place on February 19th in lunar calendar, okay? Lễ hội Quan Thế Âm ngày 19 tháng 2. Lễ hội Quan Thế Âm được tổ chức hàng năm tại khu du lịch Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng. Lễ hội Quan Thế Âm được tổ chức hàng năm tại khu du lịch Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng. Lễ hội Quan Thế Âm được tổ chức hàng năm tại khu du lịch Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng. Lễ hội Quan Thế Âm được tổ chức hàng năm tại khu du lịch Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng. Quan Thế Âm Festival is held every year in the Ngũ Hành Sơn tourist area of Da Nang City. So that's it for today. Pretty much everything for February. It's been a long video, right? So I hope you enjoyed it, and don't forget to like this video, subscribe to the channel, and visit the website VietnamesePod101.com to get access to your free lifetime account right now. Get your real lessons by real teachers. We also have tons of flashcards, videos, audio files, and everything that you can learn from Vietnamese language. So I'll see you in the next video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description. Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at VietnamesPod101.com. Hi guys, it's Linh. Welcome back to the series of months in Vietnam, and you're watching VietnamesPod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. So we got January, February, and today is gonna be March. And since I'm shooting this video in March, so I'm gonna have like more things to share with you maybe. And let's get started right away. March for me is like one of the best months in the year because the weather is amazing. Just like now, I feel like I'm in autumn. So I really like this kind of weather between spring and summer because it's not cold anymore and it's warmer. Lý do vì sao chúng ta nên đi du lịch vào tháng 3? The reason why we should travel in March. Tháng 3 là thời điểm chuyển giao cuối mùa xuân, đầu mùa hè. Tháng 3 là thời điểm chuyển giao cuối mùa xuân, đầu mùa hè. Tháng 3 là thời điểm chuyển giao cuối mùa xuân, đầu mùa hè. That means March is like the transaction between the end of spring and the beginning of summer. Thời tiết miền Bắc vẫn còn se lạnh. Thời tiết miền Bắc vẫn còn se lạnh. Thời tiết miền Bắc vẫn còn se lạnh. That means the weather in the north is still a little bit cool. And thời tiết miền Nam bắt đầu chuyển sang mùa khô. Thời tiết miền Nam bắt đầu chuyển sang mùa khô. That means the weather in the south starts to be dry season. Tháng 3 là thời điểm vừa qua Tết âm lịch chưa lâu. Tháng 3 là thời điểm vừa qua Tết âm lịch chưa lâu. Tháng 3 là thời điểm vừa qua Tết âm lịch chưa lâu. That means March is a time when the Lunar New Year has not been too long. So the festive environment or ambience is still around and people are still pretty relaxed. Nhiều dịch vụ du lịch, hãng hàng không sẽ có những ưu đãi hấp dẫn. Nhiều dịch vụ du lịch, hãng hàng không sẽ có những ưu đãi hấp dẫn. Nhiều dịch vụ du lịch, hãng hàng không sẽ có những ưu đãi hấp dẫn. Many travel services and airlines will have attractive incentives. So those are many reasons why you should start to travel in March, and this is like one of the best times of the year to travel around Vietnam. First, let's go to Quảng Ninh. Tháng 3 là thời gian cao điểm của du lịch Quảng Ninh. Tháng 3 là thời gian cao điểm của du lịch Quảng Ninh.
Tháng 3 là thời gian cao điểm của du lịch Quảng Ninh. Quảng Ninh is like one of the top cities that we can travel in March, and this is the first one in the list. Checked. But what are there in Quảng Ninh at this time? Thời điểm này Quảng Ninh có rất nhiều lễ hội. Thời điểm này Quảng Ninh có rất nhiều lễ hội. Thời điểm này Quảng Ninh có rất nhiều lễ hội. That means in this time Quảng Ninh has a lot of festivals. For example, lễ hội hoa anh đào, lễ hội hoa anh đào, lễ hội hoa anh đào, Cherry Blossom Festival, or lễ hội mai vàng ở Yên Tử. Lễ hội mai vàng ở Yên Tử. Lễ hội mai vàng ở Yên Tử. That means Yellow Apricot Festival in Yên Tử. Next one, let's go to Hải Phòng. Hải Phòng là thành phố có rất nhiều hình thức du lịch. Hải Phòng là thành phố có rất nhiều hình thức du lịch. Hải Phòng là thành phố có rất nhiều hình thức du lịch. That means Hải Phòng is a city that has many forms of tourism. Hải Phòng là thành phố có rất nhiều hình thức du lịch. Hải Phòng có nhiều đặc sản như dừa dầm, bánh mì que, bánh đa cua. Hải Phòng có nhiều đặc sản như dừa dầm, bánh mì que, bánh đa cua. Hải Phòng có nhiều đặc sản như dừa dầm, bánh mì que, bánh đa cua. So đặc sản here means the popular food in a specific city or a specific area. Đặc sản Hải Phòng, đặc sản Hải Phòng. So we got dừa dầm, bánh mì que and bánh đa cua. They are very popular in Hải Phòng. Now let's go up to the north a little bit, which is Sapa. Sapa vào tháng 3 có nhiều món ăn ngon như lẩu cá hồi, lợn cắp nách, thắng cố. Sapa vào tháng 3 có nhiều món ăn ngon như lẩu cá hồi, lợn cắp nách, thắng cố. Sapa vào tháng 3 có nhiều món ăn ngon như lẩu cá hồi, lợn cắp nách, thắng cố. Lẩu cá hồi means salmon hot pot. Lợn cắp nách means like the very small pig that can be like carried in your armpit. That kind of pig, they don't grow them until they get very big, but they just keep it like that size, so the meat will be very nice and tasty. And thắng cố is also one of the very common and popular foods in Sapa, which is the horse hot pot. Next one is also a northern city, which is Điện Biên. Một trong những gợi ý đi du lịch vào tháng 3 là đến Điện Biên ngắm hoa ban nở. Một trong những gợi ý đi du lịch vào tháng 3 là đến Điện Biên ngắm hoa ban nở. Một trong những gợi ý đi du lịch vào tháng 3 là đến Điện Biên ngắm hoa ban nở. So one of the travel suggestions in March is to go to Điện Biên to see flowers blooming. Right, hoa ban is a very typical and popular flower in Điện Biên, hoa ban, and a lot of couples choose to go to Điện Biên to take pre-wedding photo shoots with hoa ban. And if you've got a chance, I think you must try one day. Next one, let's go to the center of Vietnam, which is Huế. Tháng 3 là thời điểm khép lại mùa mưa ở Huế. Tháng 3 là thời điểm khép lại mùa mưa ở Huế. Tháng 3 là thời điểm khép lại mùa mưa ở Huế. That means March is the end of rainy season in Huế. The weather is pretty cool and it's not sunny anymore, so it's very good to travel to Huế and spend like 1 or 2 days there, because Huế is like a pretty small city. But I think you'll find interesting when seeing all the old kingdoms of Huế, Imperial City. Tại Huế, bạn có thể đến những địa điểm nổi tiếng như Kinh Thành Huế, Chùa Thiên Mụ. Tại Huế, bạn có thể đến những địa điểm nổi tiếng như Kinh Thành Huế, Chùa Thiên Mụ. Tại Huế, bạn có thể đến những địa điểm nổi tiếng như Kinh Thành Huế, Chùa Thiên Mụ. Some of the very popular dishes in Huế such as bún bò Huế, canh cá lóc, cơm âm phủ. So I don't know what cơm âm phủ is, but it sounds a bit strange to me. Bún bò Huế, canh cá lóc, or cơm âm phủ. Next one, let's go to the island, which is Côn Đảo.
Từ tháng 3 đến tháng 9 là thời điểm lý tưởng nhất để du lịch Côn Đảo. Từ tháng 3 đến tháng 9 là thời điểm lý tưởng nhất để du lịch Côn Đảo. Từ tháng 3 đến tháng 9 là thời điểm lý tưởng nhất để du lịch Côn Đảo. From March to September is the ideal time to travel to Côn Đảo. Now let's go to the south, which is Saigon, one of my cities. I've just come back from Saigon for work actually, and the weather in Saigon now is super nice. It's a little bit warm at noon or during daytime, but usually it's pretty windy and it feels very like airy. Also, food in Saigon is still the same because it is summer the whole year, so there's not much just change. Du lịch Sài Gòn cũng là một trong những lựa chọn vào tháng 3. Du lịch Sài Gòn cũng là một trong những lựa chọn vào tháng 3. Du lịch Sài Gòn cũng là một trong những lựa chọn vào tháng 3. That means traveling to Saigon is one of the options in March. Now let's talk a little bit about holidays in March, and the first one, the biggest one, we got International Women's Day. Mùng 8 tháng 3, Ngày Quốc tế Phụ nữ. Mùng 8 tháng 3 là ngày để tôn vinh phụ nữ trên toàn thế giới. Mùng 8 tháng 3 là ngày để tôn vinh phụ nữ trên toàn thế giới. Mùng 8 tháng 3 là ngày để tôn vinh phụ nữ trên toàn thế giới. Mùng 8 tháng 3 là ngày để tôn vinh phụ nữ trên toàn thế giới. That means March 8th is the day to honor women around the world. I don't know about other countries, but in Vietnam, International Women's Day is very popular. It's so big, and it's a chance for women to be demanding, just like Vietnamese Women's Day. However, this is also a chance for the men in Vietnam shows appreciation to their women, and I think this is a really good time for all families to celebrate together. The next one is Valentine trắng, 14 tháng 3. Valentine trắng bắt nguồn từ Nhật Bản, sau đó lan rộng ra châu Á và toàn thế giới. Valentine trắng bắt nguồn từ Nhật Bản, sau đó lan rộng ra châu Á và toàn thế giới. Valentine trắng bắt nguồn từ Nhật Bản, sau đó lan rộng ra châu Á và toàn thế giới. That means white Valentine originated in Japan, then spread to Asia and then around the world. So for couples that couldn't celebrate the regular Valentine's Day, they could celebrate white Valentine, which is 1 month later. Now let's talk a little bit about holidays in March lunar calendar, which is Tết Hàn Thực. In Vietnam, we have Tết Hàn Thực, March 3rd in lunar calendar, which is the Cold Food Festival. So on this day, usually we will have bánh trôi, bánh chay. Bánh trôi, bánh chay. They are rice floating cakes. And this is a very common food in Tết Hàn Thực, the Cold Food Festival. Once upon a time, our grandparents used to use very simple ingredients to do something different on special days, and before we used to be very poor, right? We only got some rice, some sugar, and just because of those simple ingredients, we could make rice floating cakes, and it's super delicious as well. You should try it when you come to Vietnam this time. Tết Hàn Thực hàng năm mang ý nghĩa tưởng nhớ đến người đã khuất. Tết Hàn Thực hàng năm mang ý nghĩa tưởng nhớ đến người đã khuất. Tết Hàn Thực hàng năm mang ý nghĩa tưởng nhớ đến người đã khuất. That means the annual Hàn Thực New Year is meant to remember the deceased. And the last one that is also a very big one, which is ngày Giỗ Tổ Hùng Vương. Ngày Giỗ Tổ Hùng Vương mùng 10 tháng 3. Ngày Giỗ Tổ Hùng Vương mùng 10 tháng 3 is the Hung King's commemoration. So this day, Giỗ Tổ Hùng Vương is one of the very big holidays of Vietnam, and we've got one day off, which is like a public holiday. And if it happens on weekend, then we will have like 1 or 2 days extra. Depends on the calendar. So Giỗ Tổ Hùng Vương là ngày để tưởng nhớ công lao dựng nước của các vị vua hùng. Giỗ Tổ Hùng Vương là ngày tưởng nhớ công lao dựng nước của các vị vua hùng.
Giỗ tổ Hùng Vương là ngày tưởng nhớ công lao dựng nước của các vị vua Hùng. So that means Giỗ tổ Hùng Vương, the Hùng King's commemoration is to remember the great merits of building the country of Hùng Kings. That's it for today. A lot of things, but it was interesting, right? So I hope you enjoyed it, and I can't wait to see you in the next video, which is April. Don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website VietnamesePod101.com to learn more Vietnamese and get access to your free lifetime account right now. Get your real lessons by real teachers. Thank you so much again, and see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description. Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at VietnamesPod101.com. Hi guys, welcome back to the series of months in Vietnam, and are you ready for April? Let's get started right away. My name is Linh. Welcome back to VietnamesPod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. And let's go. Since we got a few popular holidays, first let's start with the Lies Day, which is April 1st. So Lies Day is also known as April Fool's Day, and you know what it is, right? I don't have to talk a lot about that. So let's learn one sentence in Vietnamese. Ngày cá tháng 4 hay còn gọi là ngày nói dối, bắt nguồn từ Pháp và được rất nhiều quốc gia hưởng ứng, trong đó có Việt Nam. Ngày cá tháng 4 hay còn gọi là ngày nói dối, bắt nguồn từ Pháp và được rất nhiều quốc gia hưởng ứng, trong đó có Việt Nam. Ngày cá tháng 4, April Fool's Day, hay còn gọi là ngày nói dối, also known as Lies Day, bắt nguồn từ Pháp, originated in France, và được rất nhiều quốc gia hưởng ứng, being responded by many countries, trong đó có Việt Nam, including Vietnam. As you can see, the sentence structure is pretty much similar to English. So in general, the sentence structure, if translating to Vietnamese, is gonna be almost the same. It's also one of the good things about learning Vietnamese if you already speak English. Ngày Valentine's Day, April 14th. This is the day for like single people to celebrate their single life. And in Vietnamese we can say Valentine's Day dành cho những người tôn thờ chủ nghĩa độc thân. Valentine's Day dành cho những người tôn thờ chủ nghĩa độc thân. Valentine's Day dành cho những người tôn thờ chủ nghĩa độc thân. That means Black Valentines for people who worship celibacy. Black Valentines for people who are single, who are still looking for their partner or who worship celibacy. Interesting, right? Next one, Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4. Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4. Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4, Vietnamese Books Day, April 21st. In Vietnam, we've got two book streets that are in Saigon and in Hanoi. Saigon is Nguyễn Văn Bình Street, and in Hanoi is đường 19 tháng 12. Đường 19 tháng 12. Ngày này ra đời nhằm khuyến khích và phát triển phong trào đọc sách. Ngày này ra đời nhằm khuyến khích và phát triển phong trào đọc sách. Ngày này ra đời nhằm khuyến khích và phát triển phong trào đọc sách. This day was born in order to encourage and develop reading movements. Next one of the very popular special days in April. I think you also know it, which is the Earth Day, April 22nd. Mục đích của Ngày Trái Đất là để nâng cao nhận thức về giá trị của môi trường tự nhiên. Mục đích của Ngày Trái Đất là để nâng cao nhận thức về giá trị của môi trường tự nhiên. Mục đích của Ngày Trái Đất là để nâng cao nhận thức về giá trị của môi trường tự nhiên. Mục đích của Ngày Trái Đất, the purpose of the Earth Day, là để nâng cao nhận thức, to raise awareness, về giá trị of the value của môi trường tự nhiên,
of the natural environment. You will see that the word forms in Vietnamese will be different, like sometimes it's opposite to English because the adjective will be used after the nouns. So we don't say tự nhiên môi trường, natural environment, but we say môi trường tự nhiên, nouns and then adjectives. Okay, remember that, okay? Next one of the very big holidays in Vietnam, which is a public holiday, and we've got a day off as well. Ngày Giải phóng miền Nam. So April 30th is the day that the south of Vietnam is officially liberated. Ngày Giải phóng miền Nam. So that means the south of Vietnam, which is Saigon City, officially got independence. Một trong những ngày nghỉ lễ theo quy định trong tháng 4 là ngày Giải phóng miền Nam. Một trong những ngày nghỉ lễ theo quy định trong tháng 4 là ngày Giải phóng miền Nam. Một trong những ngày nghỉ lễ theo quy định trong tháng 4 là ngày Giải phóng miền Nam. So you will see the structure một trong những, one of the, and the plural form of the nouns. Một trong những ngày nghỉ lễ, one of the public holidays. Theo quy định, that means like according to the law or according to the policy, là ngày Giải phóng miền Nam is the April 30th, which is the Liberation Day of the South of Vietnam. April is also a very special month because it begins summer, right? So it also becomes a very nice inspiration for musicians. One of the very popular songs that is sung by Khánh Linh, which is a very popular singer in Vietnam, Tháng Tư về. Tháng Tư về. Tháng Tư về. Tháng Tư về means April is coming. The melody is like tháng tư về, gió hát mùa hè, có những chân trời xanh thế. I'm not good at singing, so that's enough. The next song, which is also very popular, which is Tháng Tư là lời nói dối của em. Tháng Tư là lời nói dối của em. Tháng Tư là lời nói dối của em, sung by Hà Anh Tuấn, one of the very popular male singers in Vietnam. April is a lie of hers, something like that. Next one, another song about April, which is Tháng Tư, just April, by Trung Quân. He's also very popular in Vietnam. He was in top 5 of Vietnam Idol. Since this is summer already, there will be a lot of summer fruits that you can find in Vietnam. Bưởi, bưởi, măng cụt, măng cụt, xoài, xoài, đu đủ, đu đủ, ổi, ổi, bơ, bơ, dâu tây, dâu tây, nhót, nhót, mận, mận, mơ, mơ, dâu tằm, dâu tằm. Okay, they are very popular fruits in April. In Vietnam, we have a very common and popular snack, which is xoài lắc. Xoài lắc, lắc means to shake. Usually they will put sour mango into a glass or like a box, and they put some salt, some chili flakes, some sugar, and some other ingredients, and then they shake. You should try that kind of snack in Vietnam, okay? Du lịch miền Tây is very popular in Vietnam in April because this is like the tourism season. The Mekong Delta River. In Vietnam we say miền Tây. Miền Tây. Du lịch miền Tây tháng 4, hãy ghé thăm những khu chợ nổi. Du lịch miền Tây tháng 4, hãy ghé thăm những khu chợ nổi. Du lịch miền Tây tháng 4, hãy ghé thăm những khu chợ nổi. Traveling in April, please visit, or you can visit floating markets. Chợ nổi. Some of the very common dishes in miền Tây which are hủ tiếu, bánh canh, bún cá, okay? Hủ tiếu, bánh canh, bún cá. Thời tiết miền Tây khô ráo và không mưa.
Thời tiết miền Tây khô ráo và không mưa. The weather is very dry, it's not rainy. Some of the very popular floating markets in the east of Vietnam, we got chợ nổi Cái Răng ở Cần Thơ, chợ nổi Cái Răng ở Cần Thơ, chợ nổi Cái Răng ở Cần Thơ, chợ nổi Cái Bè ở Tiền Giang, chợ nổi Cái Bè ở Tiền Giang, chợ nổi Cái Bè ở Tiền Giang, chợ nổi Trà Ôn ở Vĩnh Long, chợ nổi Trà Ôn ở Vĩnh Long, chợ nổi Trà Ôn ở Vĩnh Long, chợ nổi Ngã Năm ở Sóc Trăng, chợ nổi Ngã Năm ở Sóc Trăng, chợ nổi Ngã Năm ở Sóc Trăng. Okay, so remember to visit these markets, okay? Another activity that you can do is to visit khu du lịch sinh thái miệt vườn. Khu du lịch sinh thái miệt vườn, ecotourism gardens, khu du lịch sinh thái miệt vườn. So this kind of gardens is very popular because they provide a lot of fruits to the whole country. So you can basically visit the gardens directly and enjoy the fruits, the fresh fruits. We've got vùng đất Tứ Linh. Vùng đất Tứ Linh. Linh here is like linh thiêng, sacred. Vùng đất Tứ Linh means like 4 sacred lands or areas. Vùng đất Tứ Linh. First one is Cồn Long. Cồn Long. Second one is Cồn Lân. Cồn Lân. Third one is Cồn Quy. Cồn Quy. And the last one is Cồn Phụ. Cồn Phụ. So these 4 cones are in different cities and they're called vùng đất Tứ Linh. Next one, there are a few tourism areas that you can visit, such as khu du lịch Lan Vương ở Bến Tre, khu du lịch Lan Vương ở Bến Tre, khu du lịch Mỹ Khánh ở Cần Thơ, khu du lịch Mỹ Khánh ở Cần Thơ. If you're a sea lover, then you can also visit some beaches. The first one, we got đảo Nam Du, đảo Nam Du, đảo Hòn Tre, đảo Hòn Tre, bãi biển Mũi Nai, bãi biển Mũi Nai, or đảo Hải Tặc, đảo Hải Tặc. Another activity that you can do is to ghé thăm những ngôi chùa Khmer. Ghé thăm những ngôi chùa Khmer. Ghé thăm những ngôi chùa Khmer means to visit Khmer temples. I believe that long time ago we were blended with like Cambodian or Khmer ethnicity because I feel like some of them look very alike, and when I visited Cambodia or Laos or Thailand, sometimes I feel like the structure, the design of the temples in those countries are pretty similar to what we got in Khmer temples in Vietnam. Hầu hết đồng bào dân tộc Khmer ở Việt Nam đều sinh sống ở miền Tây. Hầu hết đồng bào dân tộc Khmer ở Việt Nam đều sinh sống ở miền Tây. Hầu hết đồng bào dân tộc Khmer ở Việt Nam đều sinh sống ở miền Tây. That means most of the Khmer people in Vietnam live in the southern provinces. Yeah, that's it for today, guys. April is basically one of the best months of the year to travel everywhere in Vietnam, and we've got like a lot of different places. But today I want us to focus specifically in the east of Vietnam so that you know some of the cultural things and places to visit. Thank you very much for watching. Don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website vietnamesepod101.com to learn more Vietnamese. Thank you so much again. See you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description. Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at vietnamesepod101.com. Hi guys, it's Linh. Welcome back to the series of months in Vietnam, and you're watching Vietnamesepod101.com, the fastest, easiest, and most fun way to learn Vietnamese. This is May already. We've got a lot of fruits to eat, a lot of things to see, and many places to visit as well. So let's get started and let's see what we got today.
let's talk about fruit first because this is May already, right? Tropical fruits are everywhere and it's so delicious and cheap in Vietnam. First, let's talk about one of the very popular fruits that are loved by a lot of Vietnamese people, but a lot of foreigners can't stand the smell, which is durian. In Vietnamese, we say sầu riêng. Sầu riêng. Sầu riêng is very cheap and tasty in May so that you can find everywhere, but be careful with the smell, okay? Next one is măng cụt. Măng cụt. Măng cụt. Bon bon. Bon bon. Bon bon. Bon bon. Or you can say quả nam châm. Nam châm. Chôm chôm. Chôm chôm. Chôm chôm. Dâu da. Dâu da. Dâu da. Vải. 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 Dấu hỏi is always difficult to pronounce, right? Vải. Đào Sapa. Đào Sapa. Đào Sapa. Because we have a lot of fruits that we can't finish all the time, people have thought of many dishes made of fruits. For example, bánh crêpe sầu riêng. Bánh crêpe sầu riêng. Bánh crêpe sầu riêng. Gỏi măng cụt miền Tây. Gỏi măng cụt miền Tây. Gỏi măng cụt miền Tây. Chôm chôm sóc muối tắc. Chôm chôm sóc muối tắc. Chôm chôm sóc muối tắc. Mận lắc muối tôm. Mận lắc muối tôm. Mận lắc muối tôm. Ô mai mận xào. Ô mai mận xào. Ô mai mận xào. Đào ngâm. Đào ngâm. Đào ngâm. Trà đào. Trà đào. Trà đào. Right, those are common fruits in summer, especially in May. Now let's see how's the weather like in Vietnam. Nhiệt độ ở miền Bắc tháng 5 dao động từ khoảng 30 đến 35 độ. Nhiệt độ miền Bắc tháng 5 dao động từ khoảng 30 đến 35 độ. Nhiệt độ miền Bắc tháng 5 dao động từ khoảng 30 đến 35 độ. Nhiệt độ miền Bắc tháng 5 dao động từ khoảng 30 đến 35 độ. That means the climate or the temperature in the north of Vietnam is around 30 to 35 in May. So that means it's summer already. And sometimes it's gonna be like 40 like on the streets because the road absorbs the heat from the sun, right? So sometimes it's super crazy when driving on the street at noon. In the south of Vietnam, it's also hot, but the temperature is more comfortable because it's very windy in the south. Thời tiết tháng 5 rất lý tưởng cho những chuyến du lịch biển. Thời tiết tháng 5 rất lý tưởng cho những chuyến du lịch biển. Thời tiết tháng 5 rất lý tưởng cho những chuyến du lịch biển. The weather in May is ideal for traveling to the beach. Thời tiết tháng 5 rất lý tưởng cho những chuyến du lịch biển. Thời tiết ở miền Nam nóng vào ban ngày nhưng mát mẻ vào ban đêm. Thời tiết ở miền Nam nóng vào ban ngày nhưng mát mẻ vào ban đêm. Thời tiết ở miền Nam nóng vào ban ngày nhưng mát mẻ vào ban đêm. That means the climate in the south of Vietnam is hot during the day, but is cooler at night. Thời tiết tại miền Trung vào tháng 5 sẽ có nắng, gió, khô và nóng. Thời tiết tại miền Trung vào tháng 5 sẽ có nắng, gió, khô và nóng. Thời tiết tại miền Trung vào tháng 5 sẽ có nắng, gió, khô và nóng. Since the center of Vietnam is a little bit higher than the north and the south, the climate in the center is pretty hot, dry and sunny. So traveling to the center is not very good. It's not like a good idea to travel to the mountain, but it's very good when traveling to the beach. Now let's talk about some places to visit. And one of the cities that I want to introduce to you that is very good and very nice to visit in May, which is An Giang. Du lịch tháng 5 ở miền Tây Nam Bộ là thời điểm lý tưởng vì các vườn bắt đầu có trái cây chín. Du lịch tháng 5 ở miền Tây Nam Bộ là thời điểm lý tưởng vì các vườn bắt đầu có trái cây chín.
Du lịch tháng 5 ở miền Tây Nam Bộ là thời điểm lý tưởng vì các vườn bắt đầu có trái cây chín. So du lịch tháng 5 traveling in May ở miền Tây Nam Bộ in the Southwest region là thời điểm lý tưởng is an ideal time because các vườn trái cây all the gardens bắt đầu có trái chín start to have ripe fruits. Du lịch tháng 5 ở miền Tây Nam Bộ là thời điểm lý tưởng vì các vườn trái cây bắt đầu có trái chín. Bạn có thể thưởng thức trái cây tươi ngon ngay tại vườn. Bạn có thể thưởng thức trái cây tươi ngon ngay tại vườn. Bạn có thể thưởng thức trái cây tươi ngon ngay tại vườn. That means you can enjoy the variety of fresh fruits right at the gardens. Next one, let's go up to the center a little bit, which is Quảng Bình. Du lịch tháng 5 ở Quảng Bình, bạn có thể ghé thăm biển Nhật Lệ, Động Thiên Đường, hang Sơn Đòn. Du lịch tháng 5 ở Quảng Bình, bạn có thể ghé thăm biển Nhật Lệ, Động Thiên Đường, hang Sơn Đòn. Du lịch tháng 5 ở Quảng Bình, bạn có thể ghé thăm biển Nhật Lệ, Động Thiên Đường, hang Sơn Đòn. Okay, so biển Nhật Lệ Beach, Động Thiên Đường, hang Sơn Đòn, they are very popular in Quảng Bình. Quảng Bình is not a very touristy city, but due to the popularity, the fame of Sơn Đòn Cave, it attracts a lot of tourists who enjoy risky sports and activities because it's very, very difficult to get into the cave. It takes a lot of time and effort and money also, but it's worth it to try. Next one, another city in the center, which is Thanh Hóa. So in sentence, you can say du lịch Pù Luông, Sầm Sơn sẽ cho bạn những trải nghiệm không thể nào quên. Du lịch Pù Luông, Sầm Sơn sẽ cho bạn những trải nghiệm không thể nào quên. That means traveling to Pù Luông or Sầm Sơn will give you unforgettable experience. Next one, let's go back a little bit to the north, which is Hải Phòng. Hải Phòng is surprisingly a very common city for young people nowadays for its variety of food and activities. It's very easy to visit Hải Phòng from Hanoi because you can take a train for like 3 hours or take a bus for 2 hours. Hải Phòng nổi tiếng với một số địa danh như Hải Phòng nổi tiếng với một số địa danh như Hải Phòng nổi tiếng với một số địa danh như Hải Phòng is famous for some places such as Đồ Sơn, đảo Hòn Dấu, Vịnh Lan Hạ Cát Bà, Bảo tàng Hải Phòng, khu di tích Tràng Kênh. Okay, so those are some places that you can visit. But don't forget to try Hải Phòng food. It's so good. Now let's go a little bit up to the north, which is Hòa Bình. Du lịch Hòa Bình trong tháng 5 cũng không kém phần hấp dẫn. Du lịch Hòa Bình trong tháng 5 cũng không kém phần hấp dẫn. Du lịch Hòa Bình trong tháng 5 cũng không kém phần hấp dẫn. Traveling to Hòa Bình in May is also very attractive. Some places to visit in Hòa Bình such as Thung Nai, Lũng Văn, nhà máy thủy điện Hòa Bình. This one is nice. Nhà máy thủy điện Hòa Bình. Now, let's talk a little bit about public holidays in May. I'd like to introduce to you 3 big public holidays in May which are very important to Vietnamese people. The first one is May 1st, which is Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5. Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5. Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, International Labour's Day or International Workers' Day. Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 is one of the biggest holidays of Vietnam. Ngày Quốc tế Lao động là ngày kỷ niệm phong trào công nhân quốc tế. Ngày Quốc tế Lao động là ngày kỷ niệm phong trào công nhân quốc tế. The Labour's Day is the celebration of the International Workers' Movement. Takes place on May 1st. Ngày Quốc tế Lao động là ngày kỷ niệm phong trào công nhân quốc tế.
The next one is also one of the very big holidays of Vietnamese people because it's Ho Chi Minh President's birthday, May 19th. Ngày sinh nhật Chủ tịch Hồ Chí Minh. Ngày sinh nhật Chủ tịch Hồ Chí Minh. Ngày sinh nhật Chủ tịch Hồ Chí Minh 19 tháng 5. So sinh nhật means birthday. Ho Chi Minh President, Chủ tịch Hồ Chí Minh. And the last one I want to mention a little bit about lunar calendar, which is Tết Đoan Ngọ. Tết Đoan Ngọ takes place on May 5th in lunar calendar, which is Đoan Ngọ festival. And on this day, we called Ngày Giết Sâu Bọ as well. Ngày Giết Sâu Bọ, that means the Killing Insects Day. Ở Việt Nam, ngày Tết Đoan Ngọ được gọi là ngày giết sâu bọ. Ở Việt Nam, ngày Tết Đoan Ngọ được gọi là ngày giết sâu bọ. Ở Việt Nam, ngày Tết Đoan Ngọ được gọi là ngày giết sâu bọ. That means in Vietnam, the Đoan Ngọ festival is called the Killing Insects Festival. So this is a day to destroy insects that are harmful to plants or crops because we believe that like there are many of them, right? This is interesting because on this day we believe that we also have some insects in our body that we should kill them by drinking alcohol, by drinking or by having sour fruits. Every year when it comes to Ngày Giết Sâu Bọ, we would buy some sticky rice wine, rượu nếp, and some sour fruits such as vải, chôm chôm, xoài, etc. And then we eat and drink them. This is a very interesting tradition because I really love it. I really enjoy the sticky rice wine. It's very, very tasty. Okay guys, that's it for today. Thank you so much for watching this video and please don't forget to like this video, subscribe the channel and visit the website VietnamesePod101.com to get access to your free lifetime account right now and get your real lessons by real teachers. Thank you very much again and see you in the next one. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Have a good one. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description. Want to speak real Vietnamese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at VietnamesPod101.com. I remember when I was a little girl, I was obsessed with legends because they're so mysterious, so strange to the world that I was living, and just so magical because something is real, something is not real. These days, we still tell legends to our children, our young people, tell them some lessons from the stories. There are a lot of legends and I don't know which one to choose because all of them are interesting to me. In this video today, I'm gonna share with you some Vietnamese legends and how they affect our cultures. Hello everyone, my name is Linh. Welcome back to VietnamesPod101.com, the fastest, easiest and most fun way to learn Vietnamese. And let's get started. Chuyện kể rằng Lạc Long Quân là con trai của Kinh Dương Vương Lộc Tục và Thần Long. Ông là người đã bảo vệ vùng đất trước các mối đe dọa của ngoại bang và dạy dân trồng lúa, xây dựng nhà cửa ổn định, cải thiện đáng kể sinh kế của họ. Sau đó, ông lấy Âu Cơ, con gái của Đế Lai. Chẳng bao lâu, Âu Cơ sinh ra 100 trứng, nở ra 100 người con trai khỏe mạnh. Tuy nhiên, 5 tháng trôi qua, Lạc Long Quân bắt đầu khao khát biển cả. Ông biết rằng đó mới là nơi mình thực sự thuộc về. Vì vậy, Lạc Long Quân quyết định 50 người con trai theo mẹ lên núi, 50 người theo cha xuống biển. Truyền thuyết cho rằng con trai cả của họ đã trở thành vị hùng vương đầu tiên, người trị vì vương triều đầu tiên của Việt Nam. Ngày nay, truyền thuyết về Lạc Long Quân và Âu Cơ được truyền tụng rộng rãi để dạy dỗ các em nhỏ rằng mọi người Việt Nam là một gia đình lớn, thúc đẩy sự đoàn kết xã hội trong nước. Một truyền thuyết Việt Nam phổ biến khác là Sơn Tinh và Thủy Tinh.
Ngày xưa, vua Hùng thứ 18 tổ chức một cuộc thi kén rể. Trong cuộc thi đó, có 2 người nổi bật là Sơn Tinh, một vị thần núi có sức mạnh di chuyển các dãy núi, và Thủy Tinh, một vị thần nước có thể điều khiển bão tố và biển cả. Cuối cùng, Sơn Tinh là người chiến thắng. Tuy nhiên, Thủy Tinh không chịu nhận thua. Ông kêu gọi các cơn bão và dâng cao mực nước biển để tấn công Sơn Tinh, để lại những vùng đất mùa màng và nhà cửa bị phá hủy. Để bảo vệ nhân dân, Sơn Tinh đã đắp những ngọn núi lên khỏi mặt đất để chắn sóng. Những ngọn núi này tiếp tục lớn lên khi nước lên. Trận chiến kéo dài nhiều ngày cho đến khi Thủy Tinh mệt mỏi, phải rút lui. Tuy nhiên, ông sẽ trở lại hàng năm nhưng vẫn bị đánh bại hết lần này đến lần khác. Truyền thuyết được cho là xuất phát từ việc nhiều vùng của Việt Nam phải hứng chịu bão lũ hàng năm. Nó cũng thể hiện sự kiên cường của người Việt Nam trước thiên tai. Dưa hấu là một loại trái cây phổ biến ở Việt Nam hiện nay. Người ta tin rằng loại quả này là do Mai Ăn Tiêm, con nuôi của vua Hùng thứ 17, mang đến cho chúng ta. Ngày xưa, Mai Ăn Tiêm là một người đàn ông mạnh mẽ, được nhà vua coi trọng, ban nhiều ân huệ cho ông. Tuy nhiên, Mai Ăn Tiêm chưa bao giờ động đến bất cứ thứ gì trong số đó. Ông nói với người khác rằng chỉ những gì ông làm việc kiếm được mới thực sự là của ông. Một số kẻ ghen tị đã xuyên tạc lời nói của Mai Ăn Tiêm và báo cáo với nhà vua. Họ cho rằng Mai Ăn Tiêm đã trở nên kiêu ngạo và vô lễ. Nhà vua nổi giận, đẩy gia đình Mai Ăn Tiêm ra hoang đảo. Ở đó, bất chấp mọi khó khăn, Mai Ăn Tiêm bắt đầu làm lại cuộc đời. Một ngày nọ, ông tìm thấy những hạt giống lạ do chim đánh rơi trên bãi biển và cố gắng gieo trồng chúng. Những hạt này phát triển thành một loại quả ngon ngọt và bổ dưỡng mà ngày nay chúng ta gọi là dưa hấu. Mai Ăn Tiêm trao đổi dưa hấu với các tàu bè qua lại để đổi lấy các nguồn cung cấp khác, và chẳng bao lâu, cuộc sống của ông bắt đầu sung túc trở lại. Theo thời gian, tiếng đồn đã đến tai nhà vua. Người đã rất ấn tượng trước ý chí mạnh mẽ của người con nuôi và triệu tập anh trở lại triều đình. Khi vua Hùng thứ 6 chuẩn bị qua đời, ông đã tập hợp tất cả các người con trai của mình và nói với họ rằng ai có thể dâng cúng để làm vui lòng tổ tiên của họ sẽ được là người kế vị. Trong khi các anh trai của mình tìm kiếm những món ăn lạ để mang lên bàn tiệc của cha mình, Lang Liêu, một người khiêm tốn và sống giản dị, lại nghĩ đến việc sử dụng những nguyên liệu đơn giản từ ruộng lúa để làm 2 món ăn mới. Một món là bánh dày, được làm bằng cách giã gạo trắng thành hình tròn để tượng trưng cho bầu trời. Bánh chưng lại có hình vuông, màu xanh lục, nhân đậu xanh và thịt lợn để tượng trưng cho trái đất và muôn loài động thực vật sống trong đó. Những lễ vật này đã gây ấn tượng với nhà vua vì câu chuyện ý nghĩa của nó, và nhờ đó Lang Liêu đã giành được ngai vàng. Ngày nay, bánh chưng vẫn là một món ăn nhất định phải có mà mọi gia đình Việt Nam dâng lên bàn thờ tổ tiên trong dịp Tết Nguyên đán. Trong khi đó, bánh dày là món ăn tiện lợi có thể dễ dàng tìm thấy ở các quầy bán hàng rong.
Giống là một đứa trẻ sinh ra bởi một người phụ nữ nghèo, đã 3 tuổi mà vẫn chưa biết nói. Khi đó, đất nước bị đe dọa bởi giặc ngoại xâm. Nghe tin, cậu bé bỗng dưng ăn hết thức ăn trong làng và chỉ trong chốc lát, cậu đã trở thành một người đàn ông khổng lồ. Tự nhận mình là chiến binh từ trời, gióng xin nhà vua cho một con ngựa, áo giáp và vũ khí khổng lồ bằng kim loại. Ông một tay quét sạch quân địch, nhổ những khóm tre cản đường để chống lại kẻ thù sau khi ngọn giáo của ông gãy trong trận chiến. Hoàn thành nhiệm vụ, gióng phi ngựa lên núi Sóc Sơn, nay thuộc một huyện phía Bắc ở Hà Nội, về trời. Kể từ đó, người anh hùng trong truyền thuyết được tôn vinh là Thánh Gióng và được nhớ đến như một biểu tượng sức mạnh của tuổi trẻ. Cho đến ngày nay, vẫn còn đền thờ ông và các lễ hội mang tên ông được tổ chức tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội. Interesting, right? That's it for today, guys. Thank you very much for watching, and I love historical contents. Don't forget to like this video, subscribe the channel, and visit the website VietnamesePod101.com to get access to your free lifetime account right now and get your real lessons by real teachers. I can't wait to see you in the next one, and xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description. Hey everyone, welcome to the Monthly Review, the monthly show on language learning, where you discover new learning strategies, motivational tips, study tools, and resources. By the way, all the lessons and bonuses you're about to see can be downloaded for free on our website. So click the link in the description right now to sign up for your free lifetime account. Okay, today's topic is how to master 500 words with spaced repetition. If you want to speak more of the language, you'll need to know more words. But is there a best way to learn words, especially if you forget a lot of what you learn? Well, there is. Stick around. Today, you'll discover the problem of learning something just once, the power of spaced repetition learning, and how to learn words fast. But first, if you're looking for new free language resources and downloads, here are this month's new lessons and resources. Be sure to download these now before we take them down in a few days. First, the Talking About Where You Live PDF conversation cheat sheet. Learn how to say where you live, how close or far your place is, and master over 20 words and phrases inside. And second, the 50 adjectives to describe your personality PDF workbook. This bonus teaches you the 50 must-know adjectives for personalities, so you can talk about yourself in your target language. To get your free resources, click the link in the description below right now. They're yours to keep forever. How to master 500 words with spaced repetition. Part 1. The problem with learning something just once. If you're like most casual language learners and you're learning new words, chances are you'll look at them once or twice and never again, hoping that they'll stick. But if you want to boost your vocabulary and say learn 500 words in a month or two, this is not the best way to do it. And it doesn't matter if it's 500 words, 50 words, or 5 words. If you learn 5 new words right now, and one day later I ask you what they were, you'll likely remember less than 50%, maybe 1 or 2 words. And in 2 days, you'll have forgotten them all. Why? That's because we naturally forget what we learn if we don't review. In fact, the rate of forgetting has been studied, documented, and graphed out by the late German psychologist Hermann Ebbinghaus, who came up with the forgetting curve, which shows the relationship between time and memory retention. So you can see just how fast you forget. It's a big drop if you don't review. Which brings us to reviewing and repetition. Reading a word or phrase once won't save it to your brain, but reviewing it from time to time will help because our brains are not like computers, but more like muscles. And this is where spaced repetition learning comes in. Part 2. The power of spaced repetition learning. Spaced repetition learning simply means revisiting, or coming back to review something over time. And the space between each review session gets longer and longer.
So if you learned a word today, you can review it in 2 days, then in 5 days, then in 7 days. That way, you review the word before you forget it, and as a result, you strengthen your memory and remember it better in the long run. But you may think, coming back to review in 2, 5, 7 days, it's inconvenient and no normal person would remember to do that. And you're right, it's hard to do manually. Luckily, technology can do that for you, specifically spaced repetition flashcards, which you'll find in our system. Part 3. How to learn with spaced repetition flashcards. These flashcards space words out based on how well you know them and test you at appropriate times so you don't forget the words. And the result is your progress skyrockets and you'll easily master 500 new words in a month or 2. Now, how can you use the spaced repetition flashcards inside of our learning system? Find the flashcards in the vocabulary drop-down menu on the site. There, you should already have the 100 must-know words deck. That's the default deck, but you can always create others. Click on Study and Start Session to start learning. You'll get a flashcard with the word in the target language. Click on Show Answer to confirm the meaning, and mark it as correct or incorrect. Based on your answer, the flashcards will start sorting the words for you. If you know a word and mark it as correct, you won't see it for another 2 days. But if you don't, you'll keep seeing it in that session until you get it right. So just continue reviewing the words and keep at it until the study session is done, which should only take a few minutes. Once you're done, come back tomorrow to review some more and try to drill every day, because you tend to learn better when you review consistently. You can also review with 3 modes. 1. Recognition. You get the word in the target language and see if you know the meaning. 2. Production. You get the meaning and see if you know it in the target language. And 3. Listening. You hear the pronunciation and see if you know the meaning. And you can create flashcard decks from words you learn in our lessons, the 2000 core word list, entries in your word bank, and the words and phrases in our free vocab lists. Plus, there are suggested lists right below your decks to help you get started. The beauty of these flashcards is that all you have to do is put in the time until the words are stuck in your head. Don't worry about rushing or cramming. Just do a little each day, and the spaced repetition flashcards will do the rest. So thank you for watching this episode of Monthly Review. Next time, we'll talk about how to write 1,000 words in 5 minutes a day, Daily Dose Diary. If you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. And if you're ready to finally learn language the fast, fun, and easy way and start speaking from your very first lesson, get our complete learning program. Sign up for your free lifetime account right now. Click the link in the description. See you next time. Bye! You want to understand real-life conversations in your target language, right? Well, what if you could immerse yourself in conversations and listen to them as much as you want, like you would music, and start understanding and speaking more of your target language? Well, you can do all of this with the dialogue track. And in this video, you'll discover how the dialogue track 1. Immerses you in the language, 2. Helps you memorize conversations easily, and 3. Gets you speaking more. But if you don't have access to our lessons and the dialogue track, then sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description. First, what is the dialogue track? The dialogue track is a quick 10 to 30 second audio track with just the conversation of the lesson. Let's say you're doing a 5-minute lesson about ordering food at a restaurant. First, you hear a conversation. Then our teachers explain every grammar rule and translate every word. And by the end, you know what it all means. Now, if you want to re-listen to that conversation without retaking the whole lesson, that's where the dialogue track comes in. It gives you just the conversation without any translations, so you can re-listen to the conversation or download to review at a later time. Second, here's what makes the dialogue track so powerful. First, you remember the conversations easier. Just listen on repeat, like you would with a song, and the words, phrases, and grammar rules will stick better. And the more you come back to re-listen, the better it will all stick. Second, you improve your listening skills and can immerse yourself in the language. Imagine you've finished 20 lessons, and you downloaded 20 dialogue tracks to your phone. That's 20 conversations. Create a playlist and play those 20 tracks as you're going about your day.
You'll immerse yourself in the language and quickly improve your listening skills. Third, you start to speak more of your target language. So if you have 10, 20, or 100 dialogue tracks like that, then you have 10, 20, or 100 conversations that you'll know inside out and that you can use in real life. And as a result, you end up speaking more of your target language. So, if you want to start understanding conversations, take advantage of the dialogue tracks, which are available inside every one of our audio lessons. But if you don't yet have access, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to sign up. Want to speak more of your target language? Well, here's a completely free way to boost your vocabulary so you can understand more, speak more, and increase your fluency. In this quick guide, you'll learn all about our free vocabulary lists, how you can unlock hundreds of vocabulary lists that we give only to our users, and how you can learn new words and phrases fast without having to memorize for hours. But first, if you don't yet have access to our free vocabulary lists, be sure to sign up for a free lifetime account. Just click the link down in the description to sign up right now. So, how do these free vocabulary lists increase your fluency? Here's how. First, you can boost your vocabulary and range of expression with hundreds of vocabulary lists spanning all the must-know topics. Just look for the vocabulary lists inside the vocabulary drop-down menu on the site, and there you'll find lists for all kinds of topics, such as introducing yourself, talking about weather, the most common conversational phrases, holidays like Valentine's Day, Halloween, Christmas, New Year's, and much more. Second, you can practice your listening skills. By hearing the words at both native speed and at the slower half speed. Just click on the speaker icon next to each word to hear it at normal speed, and click a second time to hear the word at half speed, and you'll easily start understanding the word anytime you hear it. Third, you can practice your speaking skills with the voice recorder, a premium feature inside the vocabulary lists. Just click on the microphone icon to record yourself saying the word or phrase. You can also listen to the native pronunciation and your own pronunciation side by side. That way, you can instantly hear how close you are to the native speaker and how to improve. Fourth, you can easily review the words with the vocabulary slideshow tool. Just click the Play Slideshow button at the top and sit back and listen to the words. You can also play the slideshow on loop until all of the words and phrases are stuck in your brain. And fifth, if you want to master these words even faster, you can save them to your word bank or study them with the flashcards. Both are premium features. The word bank is your personal collection of key vocabulary, where you can also create printable vocabulary study sheets. And with flashcards, you can drill the words and retain them forever, thanks to our smart spaced repetition system. So if you want to boost your vocabulary and speak more of your target language, then get access to our free vocabulary lists. Sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to sign up. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.